hợp nhất cho địa phương. Vậy thì đến địa phương đồng kiên thực lực cùng ngươi cực đoan một trận chiến. Sự tôn trọng cuối cùng dành cho bạn. Năm giải pháp. Nhân của chủ nhà cũng nên kết thúc. Tôi không để quân. Ngươi đã nhận được một người tốt. Một người địa phương là đủ. Cùng cảnh giới đều sẽ thất bại.